Đây mình chia sẻ các bạn, đây là ốc bu nha, có ốc lát này, ốc lát sọc sọc này. Đây là ốc bu còn bự ha, ốc bu nào nó chà bá chà bá, màu xanh. Ốc bu nó không có sọc nè, đít nó nhọn. Còn ốc lát á, nó sọc nè, mình nó sọc mà nó con nó nhỏ, nó bự không hơn. Cái đít nó hơi bằng hơn ha. Đây ốc lát. Đây là ốc lát. Con nó vừa vừa mà, nó không có bự lắm. Nhìn so với ốc ốc lát bu nhìn con trời giật giống như mẹ con vậy trời. Ngày xưa trời mưa đi bắt ốc bự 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 gì nè. Nó lớn đó, với bự gì nè. Đây là hai, một ốc lát một bu. Rồi xong chưa? Rồi về ha. Rồi đây là mình chia sẻ đơn giản nha. Ốc bu nó không có sọc mà xanh, đậm bự. Ốc lát còn cái nhỏ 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 nhỏ. Mà cái mình nó sọc. Thấy không? Sọc có răng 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 thấy không? Các là hấp dẫn các bạn.